Chào mọi người, mình hiện tại đang khoa thuốc để cứu cây mai là thứ hai rồi. Đây là những thuốc bình thường thôi để cứu cây mai bị thúi rễ. Đây mình cầm có một cái điện thoại hơi rung, mọi người thông cảm. Đây thuốc diệt khuẩn nè, tridomintrol, mình pha nó một ít thôi. Đây lần thứ hai mình không thể pha nhiều chứ. Đây nhiều đủ rồi. Tridomintrol. Đây còn cái cơm bắc nha mọi người, cơm cát 150W. Cơm cát đi kích mầm tonit, kích rễ chứ. Đây. Đây thuốc của mình. Mình lấy cái cây quậy đều lên. Này mình pha cũng hơi loãng rồi. Lần đầu tiên mình pha đậm hơn một chút, tại vì mình chỉ tưới định kỳ nữa, khoảng từng tưới lần để tránh cho nó khô, chứ không có tưới nước, tưới thuốc không. Cái màu thì có thể sữa quá. Rồi xong rồi.